kẹp trứng như này, nóng giòn ngon quá. Ngon và thơm quá. Cuối tuần Nguyên được nghỉ học, mình sẽ làm món bánh mì kẹp trứng này cho Nguyên ăn. Chắc con cũng sẽ rất thích. Lần nữa mình sẽ cho con mèo và con Milo ăn. Con mèo. Mình cũng đã nói chuyện với tao mà mình đưa mình tới là dê, mà tại sao con không đưa mình tới đó như thế nào? Ngày hôm qua thì Duyên cũng đã nói với mình là không muốn gặp ông ấy, nhưng mà ông ấy cũng cứ nhất quyết bảo mình đưa ông ấy đến gặp với Duyên. Không biết mình có nên đưa ông ấy đi không nữa. Chắc là tao cũng lại đang băn khoăn một điều gì đó nên là không muốn đưa mình tới nhà Duyên này. Hôm qua thì mình cũng đã hỏi được chủ ngôi nhà này và mảnh đất này. Họ cũng bảo là sẽ không lấy tiền của mình, mà phải bảo mình ở đây lại đây trông coi ngôi nhà và mảnh đất này giúp họ. Nhưng mà mình sẽ không ở lại ngôi nhà này, mình sẽ đi về mảnh đất mà bố mẹ mình để lại để mình sinh sống ở đấy. Lát nữa mình sẽ nói chuyện với bác ấy là mình sẽ không ở đây nữa, và mình sẽ bảo bác ấy ở lại đây để bác ấy trông coi ngôi nhà này và mảnh đất này giúp họ. Không biết bác ấy có đồng ý không, mà hôm nay mình sẽ tới gặp Duyên để hỏi thăm sức khỏe của cô ấy và cũng chào tạm biệt cô ấy luôn. Mình sẽ quay về mảnh đất của bố mẹ mình và sinh sống ở đấy.
việc hôm qua tôi nhờ cậu đưa tôi tới nhà con Duyên, tôi nói chuyện với nó, thì cậu có giúp tôi không? Cháu thực ra thì Duyên không muốn gặp bác đâu bác, nên cháu cũng khuyên bác là hãy ở lại ngôi nhà này. Tôi cũng cảm ơn cậu. Nếu như mà tôi ở lại ngôi nhà này thì tôi lại gây phiền hà cho cậu khác. Bây giờ bác cứ ở lại ngôi nhà này đi, tại vì ngôi nhà này thì cháu cũng đã hỏi được chủ ngôi nhà rồi, và người ta cũng bảo là sẽ cho mình ở đây nhưng sẽ không thu tiền thuê nhà đâu bác ạ. Còn cháu thì cháu sẽ chuyển đi nơi khác sống. Vậy thì cậu đã được hỏi được ngôi nhà này rồi mà tại sao cậu lại đi nơi khác ở nó thế nào? Thì nãy bác nói với cháu ấy, nếu mà bác ở lại đây ấy, thì sẽ làm phiền đến cháu, nên cháu cũng đã quyết định rồi, cháu sẽ chuyển đi nơi khác và sinh sống. Thực ra thì tôi cũng chưa muốn ở đây, tôi cũng chỉ muốn về chỗ nhà con Duyên để mà tôi chăm sóc vườn tược và trang trại giúp nó. Bởi vì hoàn cảnh của nó bây giờ cũng có một mình, mà vườn tược thì rất rộng rãi, hơn nữa Sùng thì bây giờ cũng đang đi chữa bệnh ở nước ngoài, nên tôi muốn về đó. Ông Pao này, bây giờ thì tôi cũng chỉ muốn rằng là cậu sẽ đưa tôi tới nhà Duyên và cậu cũng thuyết phục Duyên giúp đỡ tôi, chứ bây giờ cứ để như vậy thì Duyên nó cứ hiểu lầm mãi tôi, thì tôi cũng rất là áy náy và rất là buồn rồi. Chuyện này thì khó cho cháu quá. Ngày hôm qua ấy, thì Duyên cũng nói với cháu là cũng không muốn gặp bác và nói chuyện với bác nữa, nên hôm nay cháu mà đưa bác tới thì không những mà Duyên giận bác mà còn giận luôn cả cháu đấy bác. Tôi biết là như vậy, nhưng bây giờ cũng không còn cách nào khác nữa đâu cậu. Cậu cố gắng giúp đỡ tôi. Cháu cũng xin lỗi bác. Chuyện này thì cháu không thể giúp bác nữa rồi. Còn bây giờ thì cháu cũng phải đi thôi. Còn cháu mong bác ở lại thì giữ gìn sức khỏe và bác hãy thông cảm cho cháu. Vâng, dù sao thì tôi cũng cảm ơn cậu cũng đã đưa tôi đến đây và biết nhà của Duyên. Còn cái ngôi nhà này ấy, thì bác cứ ở lại đi. Còn Duyên thì cháu khuyên bác cũng đừng đến làm phiền cô ấy nữa bác. Bây giờ mình phải làm thế nào đây? Có khi là mình phải trực tiếp tới nhà Duyên để mà giải thích cho Duyên hiểu, chứ không Pao cũng không muốn giúp đỡ mình hay sao. Cháu chào bác đấy, cháu cũng đi luôn đây bác.
tới để chào tạm biệt Duyên đã, xong mình mới có thể đi được. Cô ấy khóa mất cổng rồi, chắc mình phải đi cổng phụ của nhà cô ấy thôi. Hay mình gọi điện cho cô ấy xem sao. Còn tao đi nơi khác để mở, đi lại đến nhà Duyên để mở hay sao nhỉ? Sau quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng. Gọi điện cô ấy đi thuê bao, chắc mình phải đi cổng phụ nhà cô ấy vậy. Thì ra trang trại nhà Duyên lại vẫn còn có một cổng phụ nữa hay sao? Thảo nào hôm qua mình tới đây Không liên lạc thì được. mình thấy khóa cổng. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Thôi, để mình đi cổng phụ vào nhà cô ấy vậy.
biết Duyên có làm sao không nữa, là mình phải đi cổng phụ nhà cô ấy vào. Ho không thấy quá. Sao bác ấy cứ đi theo mình nhỉ? Cuối cùng thì mình cũng đã đến được nhà Duyên. Bác đi theo cháu làm gì vậy? Thì cậu nói với tôi rằng là cậu đi tìm chỗ khác để mà cậu ở. Vậy thì cậu tới nhà Duyên để ở hay là làm gì vậy? Cháu đang định đến hỏi thăm sức khỏe cô ấy và để cháu tạm biệt cô ấy bác. Cậu nói có thật vậy không? Theo cửa chính cậu không đi mà cậu lại đi theo lối cửa sau. Dạ, cháu nói thật mà. Sáng nay thì cháu đến gặp Duyên thì gọi cửa thì cô ấy không nghe. Gọi điện thoại thì cũng không thấy liên lạc được nên cháu mới phải đi cửa sau để hỏi thăm sức khỏe cô ấy. Việc cháu đến nhà Duyên để hỏi thăm sức khỏe cô ấy và cháu tạm biệt cô ấy thì là việc chính đáng. Nhưng còn bác theo dõi cháu để làm gì? Tôi có theo dõi cậu đâu. Mà tôi cũng chỉ đi theo cậu để mà xem cậu đi đâu thôi mà. Cháu đã nói với bác rồi là Duyên không muốn gặp bác đâu, mà bác đừng đi theo cháu nữa. Nếu mà cháu không phát hiện ra ấy thì bác cứ đi theo cháu đến cổng nhà Duyên thì cô ấy sẽ nghĩ cháu như thế nào? Khi sáng ấy, thì tôi cũng có nhờ cậu đến mà thuyết phục Duyên giúp tôi, nhưng mà cậu cũng từ chối, nên là tôi cũng phải đi theo cậu tới đây thôi. Việc cháu giúp bác ấy thì cũng chỉ nằm trong quyền hạn cháu có thể giúp được bác thôi. Còn việc này là việc của bác, cháu không thể giúp bác được nữa đâu. Vâng, tôi biết là cậu giúp đỡ tôi thì tốt rồi. Thế nhưng việc tôi đi theo cậu, nếu như mà có gặp Duyên thì tôi cũng sẽ giải thích cho Duyên nó hiểu tôi thôi. Vâng, nếu mà bác nói như vậy rồi thì bác cứ tới nhà Duyên trước đi. Khi nào mà bác rời khỏi nhà Duyên thì cháu cũng sẽ tới để hỏi thăm sức khỏe cô ấy. Tại vì cháu cũng không muốn liên lụy gì đến bác nữa cả. Vâng, cậu nói như vậy thì cậu vừa đây, tôi sẽ tới nhà Duyên trước. Vâng. Mình cũng không hiểu tại sao bác ấy lại tới làm phiền Duyên nhiều đến như vậy. Trong khi đó cô ấy đã nói thẳng với bác ấy là không muốn tha thứ và liên quan gì đến bác ấy rồi cơ mà. Thôi mình cứ ngồi tại đây đã, để đợi bác ấy đi khỏi rồi mình sẽ tới chào tạm biệt cô ấy vậy. Mình đã nói với bác ấy rồi là mình đã thuê được ngôi nhà ngoài bờ hồ kia và để cho bác ấy ở đấy rồi. Tại sao bác ấy lại vẫn muốn tới đây để sống cùng với Duyên và chăm sóc trang trại cùng cô ấy nhỉ? Trong khi đó thì Duyên cũng có cần bác ấy tới đây để chăm sóc trang trại đâu. Vậy mà bác ấy vẫn cố tình tới làm phiền cô ấy nhỉ? Hay là mình gọi điện cho Sung để xem ý kiến của cậu ấy như thế nào nhỉ? À thôi, cậu ấy đang điều trị bệnh ở nước ngoài rồi. Bây giờ mình gọi, mình nói chuyện này ra thì cậu ấy sẽ lại rất lo lắng. Mình cứ đợi xem tình hình như thế nào đã. Nếu mà có điều gì bất lợi với cô ấy thì mình sẽ tới và giúp đỡ cô ấy. Sao ông ấy cứ đứng ở cổng nhỉ? Mà tại sao ông ấy không vào nhà để nói chuyện với Duyên? Hay là cô ấy không cho ông ấy vào nhỉ?
Không biết bây giờ mình có lên vào bên trong không nhỉ? Bây giờ mình đã đến đây rồi, tốt nhất là mình cứ đi vào để thuyết phục cho Duyên nó hiểu. Duyên nó đang làm gì? Duyên ơi, nó đang làm gì vậy? Sao ông ấy lại tới đây được nhỉ? Mình cũng đã khóa cổng phía bên dưới kia rồi mà. Làm cách nào mà ông có thể vào đây được vậy? Bố tới cổng nhà con thì cái cổng nó khóa. Bố ra kia hỏi thăm người dân thì người ta cũng chỉ cho bố đi theo con lối mòn đường sau. Bố tới đây. Tại sao ông cứ tìm mọi cách để tới nhà tôi vậy? Tôi đã không muốn liên quan gì tới ông rồi mà. Bố tới đây thì cũng mong con làm thông cảm và hiểu cho bố. Vâng, tôi cũng đã nghe và hiểu cho ông rồi, nên ông phải vui lên nhé. Thế thì bố cũng rất là mừng vì con đã hiểu, thông cảm và cho bố đâu. Được rồi, bây giờ tôi cũng đã thông cảm và bỏ qua cho ông rồi. Bây giờ ông cũng có thể rời khỏi đây được rồi đấy. Con nói như vậy là thế nào vậy? Thế chẳng lẽ con lại không muốn bỏ qua cho bố hay sao? Thì tôi cũng đã nói rõ ràng và ông cũng đã nghe rồi. Tôi cũng đã hiểu và bỏ qua cho ông rồi. Bây giờ điều tôi mong muốn cũng chỉ là ông hãy rời khỏi đây thôi. Thế chẳng lẽ là con không muốn cho bố ở đây để mà cùng con xây dựng trang trại hay sao? Tôi phải xin lỗi ông, bởi vì trang trại này là của mẹ chồng tôi, nên tôi cũng không có quyền quyết định cho ai tới đây ở hết. Nhưng bố là bố của con, mà con cũng lại không muốn cho bố tới đây hay sao? Tôi nói rõ với ông rồi, tôi không có quyền mà. Thôi, bây giờ ông hãy đi khỏi đây đi. Ở đây tôi cũng đang bận rất nhiều việc, không có thời gian để đứng nói chuyện với ông đâu. Chẳng lẽ đến bây giờ con không còn một chút tình thương nào đối với bố hay sao? Tại sao ông lại hỏi tôi câu đó? Ông phải hỏi xem trước đây vợ chồng ông đã làm gì đối với gia đình tôi chứ. Bố cũng đã nói về chuyện này nhiều đối với con rồi mà, sao con không hiểu cho bố? Anh Pao tới rồi ạ? Tôi đến để hỏi thăm sức khỏe của cô. Thế chân của cô đã đỡ đau chưa? Chân của em đỡ đau rồi anh ạ. Cũng suốt cả đêm hôm qua em phải ngồi nặn bóp thì mới đi được đấy. Hôm nay cũng khỏe hơn rồi ạ. Chuyện này là sao chứ? Chuyện là anh Pao hôm nay tới đây ở nhà của tôi, nhưng mà cũng đâu có liên quan gì tới ông đâu mà ông phải hỏi. Tại sao khi sáng thì Pao cũng nói với bố rằng là Pao đi ở chỗ khác, mà bây giờ con lại đồng ý cho Pao đến đây ở? Đó là chuyện của tôi, ông không cần phải hỏi nhiều. Thì ra đây là lý do con không muốn cho bố tới đây ở, để cho cậu Pao tới đây ở gì? Thì ông cũng phải biết suy nghĩ đi. Trước đây giờ gia đình tôi khó khăn, anh ấy cũng đã giúp đỡ vợ chồng tôi rất nhiều. Còn vợ chồng ông thì lại ngược lại. Thế là bác đang ghen tị với cháu khi cháu được Duyên cho đến nhà cô ấy ở phải không ạ? Khi sáng thì cậu nói với tôi là một chuyện khác, còn bây giờ tới đây thì lại là một chuyện khác. Thế nào? Cháu đã nói với bác rồi là cháu tới đây chỉ để hỏi thăm sức khỏe của Duyên thôi. Còn những gì mà cháu nói với bác thì cháu cũng sẽ thực hiện thôi. Duyên à, thì Pao đã nói cái gì với con và con đã suy nghĩ gì và con để cho Pao tới đây ở, trong khi đó chồng con cũng không có nhà? Chuyện này tôi cũng đã nói với ông rồi, sao bây giờ ông vẫn hỏi tôi vậy? Bố chỉ ngại rằng nếu như sau này nó có chuyện gì không hay nó xảy ra thì để con biết nói với chồng con như thế nào. Chuyện đó thì tôi cũng không cần ông phải lo cho tôi đâu. Bây giờ tôi cũng chỉ cần ông hãy đi khỏi đây. Như vậy là tôi cũng rất cảm ơn ông rồi. Vậy là con đuổi bố thật sao? Vậy thôi, Duyên đã nói thế rồi thì cháu cũng khuyên bác nên đi, đừng ở lại đây làm gì. Nếu cậu nói như vậy thì được rồi, bố đi đây. Vâng, ông đi đi. Anh Pao ơi, em mời anh vào ngồi uống nước ạ. Việc mà Duyên cho Pao về đây ở
thì mình cũng không yên tâm một chút nào. Nhưng trong này thì mình cũng sẽ âm thầm giúp đỡ con gái mình ở phía sau, rồi sau nó sẽ hiểu mình thôi. Mà Xuân này, hôm qua thì tôi cũng đang nói chuyện với ông ấy rồi, nhưng mà ông ấy cũng nhất quyết là đến đây và ở cùng với cô và để chăm sóc trang trại cùng với cô đấy. Chuyện này thì em cũng đã nói với ông ấy rồi, em cũng sẽ không đồng ý chuyện đó đâu ạ. Duyên này, cô làm gì mà sáng nay tôi đến cổng nhà cô mà thấy cô khóa cổng, tôi gọi điện cho cô thì cũng không thấy cô nghe máy vậy. Chắc lúc đấy em đang trồng rau ở ngoài vườn nên không biết anh gọi đến ạ. Nên tôi mới đi cổng phụ của nhà cô ở đằng sau đấy. Tôi đi thì thấy ông ấy cũng đi và theo dõi tôi đấy. Thì ra là ông ấy đi theo anh theo con đường này ạ? Vậy mà ông ấy nói với em rằng ông ấy hỏi mọi người để biết con đường này tới đây đấy ạ. Đến bây giờ ông ấy vẫn còn cố tình nói dối em, thì làm sao em có thể tin ông ấy được ạ? Chắc ông ấy nghĩ rằng tôi đưa ông ấy đến đây nên cô mới hiểu lầm, nên ông ấy mới nghĩ như vậy thôi. Hôm nay anh cũng quyết định tới đây ở chưa ạ? Không Duân ạ, tôi cũng đã quyết định rồi. Cho dù Dung đồng ý cho tôi đến đây ở, nhưng mà tôi cũng quyết định là tôi sẽ không ở đây đâu. Tôi sợ dân làng người ta sẽ nói những điều không hay đối với cô ấy, nên tôi quyết định là sẽ về cái mảnh đất mà bố mẹ tôi để lại để tôi sinh sống ở trong đấy. Hay là tại lúc nãy ông ấy nói vậy nên anh mới đổi ý ạ? Không phải đâu. Tôi cũng đã quyết định rồi. Tôi nghĩ mình không nên ở đây là tốt hơn đấy. Mà sau này nếu mà nhà cô có việc gì cần làm đến 2 người ấy, thì cô cứ gọi điện cho tôi sẽ đến giúp cô. Vâng ạ. Thế bây giờ anh đi luôn hay là khi nào anh mới đi ạ? Thế cô có chuyện gì à? Nếu anh lát nữa mới đi thì em cũng muốn nhờ anh làm giúp em cái nhà vệ sinh ở phía dưới kia ạ. Thế thì để tôi giúp cô một lúc, xong rồi tôi đi kẻo muộn. Vâng. Vậy chúng ta đi ra ngoài này để làm thôi anh ạ. Lúc nãy em cũng đang làm rửa tay thì ông ấy tới ạ. Thế bây giờ nhà vệ sinh này thì cô định làm như nào đấy? Bây giờ thì em cũng sẽ lấy đất lấp cái hố này nhỏ lại. Bởi vì trước đây máy móc tới làm họ cũng làm hố to quá nên bây giờ em phải lấp bớt lại anh ạ. Cô đưa giúp cô cái xẻng nhé. Vâng. Anh Pao này, từ hôm đó tới giờ anh có liên lạc được với chị hay không ạ? Cô ấy cắt đứt liên lạc với tôi rồi nên tôi cũng không biết cô ấy ở đâu. Anh gọi điện cũng không được ạ? Đây này, làm cái nhà vệ sinh này thì chắc phải có người biết làm, nên tôi cũng suy nghĩ rồi, tôi sẽ ở đây thêm một ngày nữa để tôi giúp cô hoàn thiện đốt nhà vệ sinh xong tôi đã đi. Vâng, như vậy thì tốt quá, em cảm ơn anh ạ. Duyên này, Dạ. tôi thấy vườn rộng như này, cô nên
nuôi một số những vật nuôi để mình phát triển kinh tế đấy. Vâng, em cũng đã nghĩ đến chuyện này rồi anh ạ. Nhưng hiện tại em vẫn chưa có vốn nên cũng chưa thể thực hiện được ạ. Có lẽ trước mắt là em cũng sẽ mua một vài con gà về để em thả vườn, sau đó nhân giống rồi phát triển dần dần anh ạ. Đúng rồi đấy. Anh Pao này, hay là anh cứ ở phía vườn dưới kia của nhà em đi, rồi làm nhà ở đó cũng được mà. Không được đâu Duyên ạ. Tôi sẽ không nhận cái mảnh đất mà vợ chồng cô cho tôi đâu. Tôi vẫn sẽ quyết định là trở về mảnh đất của bố mẹ tôi để tôi sinh sống ở trong đấy. Nhưng anh cũng nói với em rằng mảnh đất đó cũng rất xa và hẻo lánh, lại không có người dân như vậy thì cũng khó phát triển lắm anh ạ. Nếu mà tôi quay về đấy mà phát triển khó khăn ấy thì tôi cũng sẽ quay về đây. Tôi sẽ quay về cái mảnh đất ở Sia Hồ kìa để tôi phát triển kinh tế ở đấy cũng được. Nhưng anh đã tìm được chủ của ngôi nhà đó chưa ạ? Tôi đã tìm được rồi và tôi cũng đã hỏi người ta rồi. Vâng, như vậy thì cũng tốt anh ạ. Ở đâu dễ phát triển thì mình ở đó cũng được. Thế ở ngôi nhà đó họ lấy tiền nhiều không anh? Ở đấy thì người ta không lấy tiền đâu. Người ta chỉ bảo là ở đấy và trông coi vườn tược giúp người ta thôi. Vậy thì tốt quá. Em nghĩ anh nên ở đó thì có lẽ cũng sẽ tốt hơn ạ. Tôi cảm ơn cô. Nhưng mà tôi vẫn phải quay về mảnh đất cũ của bố mẹ tôi. Vâng, anh cứ tới đó thử xem. Nếu không phát triển được thì anh có thể về đây. Em thấy như vậy cũng tiện ạ. Bảo Duyên này, nếu mà mai tôi đi như vậy thì không biết là bố cô có đến làm phiền cô nữa không nhỉ? Em đã nói với anh rồi, ông ấy không phải là bố của em nữa. Mà hôm nay em cũng đã nói với ông ấy. Như vậy thì chắc chắn là ông ấy cũng sẽ không tới đây nữa đâu ạ. Nếu mà ông ấy tới đây làm phiền cô thì cô cứ báo chính quyền địa phương đi. Không thì cô cứ gọi điện cho tôi sẽ đến giúp cô. Vâng, em biết rồi ạ.